Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình theo yêu cầu sẽ làm tiếp cái món bánh bò xốp, nhưng mà với cái công thức khác, bánh thành công ngay lần đầu luôn. Mình không cần dùng đến gạo xay, mà bánh trắng tinh, mềm, xốp, bông. Bên trên thì láng mịn nè. Từ trên xuống dưới bánh xốp mềm, có thêm nước cốt dừa nữa. Nó béo béo, ngọt, thơm, ăn rất là ngon luôn. Thì bây giờ mời các bạn cùng xem video nha. Ở đây thì mình dùng 250g bột mì số 8 hay là bột mì đa dụng và 50g bột gạo. Thì nếu lường bằng chén thì các bạn lường 1/3 chén nha. Và đây là nửa chén đường cát, 1 muỗng cà phê men khô, men làm bánh mì thì các bạn tìm mua trong những cái chỗ bán bột làm bánh. Thêm chút xíu muối, 400ml nước cốt dừa, mình ép ra từ 300g dừa cho nó béo ngon. Phần đường mình sẽ cho hết vô trong thau nè. Tiếp theo các bạn sẽ cho men vô. Rồi muối mình cũng cho vô hết. Xong rồi các bạn sẽ trộn đều lên nha. Mình trộn cho hỗn hợp men, đường cũng như là muối nó đều trước. Rồi xong rồi các bạn hãy lấy nước cốt dừa mình cho vô. Và nhớ nếu mà ủ men thì mình dùng cái nước cốt dừa mình nấu nhẹ lên cho nó hơi ấm ấm để cho nó nhanh nở. Khuấy đều phần nước cốt dừa và men xong, các bạn sẽ cho bột vô. Mình lường bằng chén thì mỗi một chén bột là 150g Các bạn trộn thật là đều phần bột vào trong cái nước cốt dừa. Cho hết lần lượt 2 loại bột vô. Rồi bây giờ mình sẽ trộn đều lên nha. Trộn từ từ cho hỗn hợp này nó tan mịn ra. Thì công thức này thì mình thấy áp dụng làm rất là ngon, không có thua gì cái bánh bò truyền thống luôn, cho nên là mình chia sẻ đến mọi người, ai cũng có bánh bò ngon để thưởng thức. Hỗn hợp bột của mình nó sẽ sệt sệt vậy nè. Bây giờ mình sẽ lấy cái rây để rây nó lại cho nó mịn hơn, nó không có bị lợn cợn ốc trâu Đối với bánh bò xốp thì mình không cần phải nhồi, cho nên là các bạn rây nó lại cho nó kỹ hơn thì bột nó mịn. Còn bánh bò rễ tre thì bắt buộc mình phải nhồi bằng tay, và nhồi càng nhiều thì bánh mới nở xốp ngon và có nhiều rễ tre. Mình chỉ cần trộn vậy nè, và các bạn mình chỉ cần gây nó lại ha. Và các bạn nhớ mình lấy hết phần bột luôn nha, vì trong đây nó có men mình phải lấy hết thì bột nó mới đủ nở. Đây phần bột nó sẽ sệt vậy nè, không có quá lỏng. Bây giờ sẽ ủ bột từ 1 tiếng đến 1,5 tiếng đồng hồ, tùy theo trời nắng hay là mát nữa. Ủ bột đến khi mà bột nó nở gấp đôi lên thì bong bóng nó sẽ sủi ra. Các bạn sẽ dùng những cái khuôn để mình thoa dầu, thì tùy theo khuôn. Mình có khuôn nào thì mình dùng khuôn đó nha. Hôm nay thì mình dùng cái khuôn silicon chịu nhiệt. Quét dầu xong rồi cái bỏ vô trong cái nồi hấp. Nếu mà cái chén thì cũng được nữa, các bạn cũng nhớ quét dầu. Quay trở lại thau bột. Bây giờ các bạn sẽ mở nó ra, mình sẽ khuấy đều lên. Bột của mình nó nở gấp đôi lên và nó có nhiều cái bọt nhỏ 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 thì bột vậy là nó đạt rồi. Các bạn khuấy đều lên để cho phần bột nó xẹp trở lại, những cái bong bóng nó bể đi thì bánh nó mới xốp. Mình sẽ cho vô trong cái ca nè, để một chút nữa gót vô trong những cái khuôn nhỏ nhỏ cho nó dễ. Rồi bây giờ các bạn sẽ gót vô trong cái khuôn nha. Khuôn này là khuôn chịu nhiệt cho nên là không có sợ nha. Mình chỉ cần thoa lớp dầu ăn xong là mình cho khuôn vô được rồi. Còn nếu mà các bạn dùng bằng chén hoặc là ly những cái khuôn nhôm thì nhớ hấp cho nóng lên để cho nó đừng có bị dính. Và mình sẽ gót đầy lên trên thì nó sẽ nở nhiều, còn gót lưng thì nó nở ít. Rồi bây giờ sẽ đem đi hấp nè. Bắt sẵn nước sôi. Đối với bánh bò thì các bạn phải hấp từ lúc nước sôi, và hấp ở lửa lớn trong vòng 15 phút. Sau 15 phút thì mình tắt bếp, rồi mình chờ thêm 1 phút nữa nha. Wow, thơm mùi nước cốt dừa quá các bạn ơi. Bánh thì nó nở nè ha, nó nứt luôn. Mặt trên láng bóng trắng tinh luôn nhìn rất là hấp dẫn luôn.
Mình sẽ lấy những cái khuôn bánh này ra nè. Bánh bò, một trong những món bánh dân dã mà ăn cực kỳ ngon. Bánh nở bung cao, nước có cánh luôn. Bột mà mình đổ càng cao thì bánh càng nở nhiều, còn mình đổ hơi thấp thì nó không được nở lắm lên trên ha. Khuôn này mình đổ bánh cao nè, cho nên là nó nở bung ra luôn á, không hề bị dính. Bánh vẫn còn hơi ấm ấm, mình vẫn lấy ra được vì khuôn này nó không có dính á. Đây, ngon ha. Bánh mà xốp á, các bạn cầm lên rất là nhẹ tay luôn. Còn bánh mà nó không có thành công á, cầm lên nó bị chai là nó sẽ nặng, là do các bạn ủ bột chưa tới, hoặc là trong thời gian ủ bột á, men không còn hoạt động nữa, cho nên là bột nó không có nở được. Mình sẽ lấy ra những cái khuôn bánh này nè. Trong làm bánh bò á, thì mình có lưu ý với các bạn, bánh bò xốp thì bột khi mà mình trộn nó phải hơi sệt sệt thì bánh nó mới nở. Còn bánh bò rễ tre thì bột sẽ lõn hơn, nhưng mà mình phải nhồi thật là kỹ và ủ bột thật là nhiều, bánh nó mới nở và có nhiều rễ tre. Bây giờ mình đã hoàn thành xong cái món bánh bò xốp rồi. Lớp bột thì trắng tinh, mình dùng bằng bột mì số 8, bánh sẽ xốp hơn. Ngon ha. Hai loại bột kết hợp. Hôm trước thì mình đã làm ăn thử cho nên là thấy rất là ngon. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm. Thường thì mình sẽ làm bằng bột gạo là chủ yếu, nhưng hôm nay mình làm bột mì là chủ yếu. Bánh xốp từ trên xuống dưới luôn, có độ dai dai nhẹ nhẹ và cái độ bóng từ nước cốt dừa. Rồi bây giờ mời các bạn mình cùng thưởng thức bánh bò xốp nha. Cảm nhận đầu tiên, cái độ béo ngậy nè, và độ ngọt cũng vừa nha, không có quá ngọt nhiều, và thơm lắm luôn á. Thơm y như cái mùi bánh bò truyền thống vậy đó, giống như là mình làm từ gạo xay luôn. Cái hương vị cũng vậy luôn á, mà ngon nữa. Nếu mà không thích béo thì các bạn dùng sữa tươi không đường, hoặc là mình dùng cái nước dừa tươi cũng ngon nữa, loại nào cũng được. Nhưng mà nếu mà nước lọc là không được ngon nha. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh bò xốp theo cái kiểu mới này của mình. Đừng quên đăng ký kênh, like và chia sẻ các video ủng hộ kênh Alo Trà Vinh nữa nha. Và nếu như các bạn có góp ý hay là yêu cầu thêm món gì thì hãy vui lòng để phần bình luận bên dưới, mình sẽ trả lời và làm theo những cái món các bạn yêu cầu. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.